Kính chào quý vị thính giả, rất vui khi quý vị và các bạn quay lại với podcast của kênh Hành Trình Sống Tỉnh Thức. Trong tập podcast hôm nay, chúng ta sẽ cùng nhau tìm hiểu về một chủ đề vô cùng quan trọng trong việc rèn luyện tâm trí, đó là Bát Nhã Tâm Kinh, hiểu về trí tuệ vượt qua khổ đau. Đây là một thông điệp rất sâu sắc về sự hài hòa và cân bằng trong cuộc sống. Nội dung podcast này do chính kênh Hành Trình Sống Tỉnh Thức biên soạn và trân trọng viết ra. Một trong những bộ kinh vĩ đại nhất trong Phật giáo, Bát Nhã Tâm Kinh, hay còn được gọi là Kinh Trí Tuệ Ba La Mật Đa. Đây là một bộ kinh ngắn gọn nhưng chứa đựng trí tuệ sâu sắc, một trí tuệ có thể giúp chúng ta giải thoát khỏi mọi khổ đau trong cuộc sống. Hãy tưởng tượng rằng, trong chỉ 260 chữ, Bát Nhã Tâm Kinh có thể mở ra cánh cửa của trí tuệ và sự giải thoát. Nếu như bạn nghĩ rằng sự hiểu biết về bản chất của cuộc sống và thế gian này chỉ có thể đến từ những bộ sách dày đặc, đầy ắp lý thuyết phức tạp, thì Bát Nhã Tâm Kinh sẽ chứng minh điều ngược lại, đơn giản nhưng lại đầy thâm sâu. Bây giờ, chúng ta hãy cùng bắt đầu tìm hiểu về Bát Nhã Tâm Kinh nhé. Bát Nhã Tâm Kinh được coi là tóm tắt tinh túy của bộ Kinh Đại Bát Nhã, một bộ kinh bao gồm hơn 600 cuốn, là giáo lý cơ bản trong Phật giáo Đại Thừa. Tuy nhiên, khác với các bộ kinh dài dòng, Bát Nhã Tâm Kinh lại rất ngắn gọn, chỉ vỏn vẹn 260 chữ, nhưng lại ẩn chứa những lời dạy sâu sắc, khiến cho bất kỳ ai hiểu được ý nghĩa của bộ kinh này đều có thể thay đổi cuộc đời mình. Trong Bát Nhã Tâm Kinh, Đức Phật dạy về tính không, tiếng Anh gọi là emptiness, một trong những khái niệm cốt lõi trong Phật giáo. Tính không có nghĩa là mọi sự vật, hiện tượng đều không có bản chất cố định và độc lập. Thế giới này không phải là một tập hợp những sự vật tồn tại vĩnh viễn, mà tất cả đều là sự kết hợp tạm thời của các yếu tố. Chúng sinh ra, thay đổi và rồi sẽ tan biến. Nếu đã hiểu rõ về tính không, chúng ta sẽ không còn bị ràng buộc bởi những suy nghĩ cố chấp hay đau khổ về những thứ mà ta cho là vĩnh viễn. Thực ra, sự đau khổ của chúng ta thường đến từ việc bám víu vào những thứ không thể tồn tại mãi mãi, như tiền bạc, danh vọng, hay ngay cả những mối quan hệ. Nhưng làm sao để có thể hiểu và thực hành được trí tuệ này trong cuộc sống? Đó chính là điểm mấu chốt mà Bát Nhã Tâm Kinh mang đến. Bộ kinh này không chỉ là những lời lý thuyết trừu tượng, mà là những phương pháp thực hành giúp mỗi người đạt được trí tuệ, giải thoát khỏi khổ đau. Để làm rõ hơn về ý nghĩa của Bát Nhã Tâm Kinh, chúng ta cùng xem xét những câu chuyện minh họa trong Phật giáo. Câu chuyện thứ nhất, Ngài Xá Lợi Tử và bài học về tính không. Một trong những câu chuyện nổi bật nhất về Bát Nhã Tâm Kinh là câu chuyện về Ngài Xá Lợi Tử. Ngài là một trong những đệ tử cao cấp của Đức Phật, người rất thông thái và đã từng thấu hiểu sâu sắc về Phật Pháp. Một lần, khi Ngài nghe Đức Phật giảng về tính không, Ngài Xá Lợi Tử đã không thể hiểu được hoàn toàn. Ngài hỏi Đức Phật, Bạch Thế Tôn, nếu mọi vật đều là không, thì làm sao chúng ta có thể nói rằng chúng ta đạt được giác ngộ? Làm sao chúng ta có thể hành đạo mà không có gì tồn tại? Đức Phật mỉm cười và giảng, Xá Lợi Tử, mọi sự vật trong thế gian này đều là không, nhưng không phải là không có gì. Đó là một sự không có bản chất cố định, một sự thay đổi không ngừng. Nếu hiểu được điều này, ngươi sẽ thấy rằng bản thân sự vật và tự thân ngươi đều không có gì là cố định, và do đó, không có gì là đau khổ. Câu chuyện này nhắc nhở chúng ta rằng sự hiểu biết về tính không giúp chúng ta nhận thức rõ ràng hơn về bản chất của sự vật và giải thoát khỏi những ràng buộc của thế gian. Câu chuyện thứ hai, Bồ Tát Quán Thế Âm và lòng từ bi. Một câu chuyện khác liên quan đến Bồ Tát Quán Thế Âm, người luôn lắng nghe tiếng kêu khổ của chúng sinh. Có một lần, một người đã khổ sở vì đau buồn và nỗi lo sợ về cái chết. Người này đã cầu nguyện với Bồ Tát, và ngay lập tức, Bồ Tát hiện ra và nói, hãy nhớ rằng, sự sống và cái chết chỉ là hai mặt của một đồng tiền. Chúng không tồn tại độc lập mà luôn luôn tương tác, biến đổi lẫn nhau. Bồ Tát dạy rằng nỗi sợ hãi về cái chết xuất phát từ sự bám víu vào sự sống. Khi hiểu được sự vô thường của tất cả mọi thứ,
ta không còn sợ hãi mà có thể sống một cách an lạc và tỉnh thức. Câu chuyện thứ 3, sự tỉnh thức của Đại Đức Sakyamuni. Một lần nọ, Đại Đức Sakyamuni được một vị vua yêu cầu giảng về sự tu hành. Vị vua này muốn biết cách sống để không phải chịu đau khổ. Đại Đức đáp, hãy nhìn vào tâm mình. Mỗi khi bạn thấy khổ đau, đừng vội tìm cách tránh né hay thoát khỏi nó. Hãy nhìn vào bản chất của nó, bạn sẽ nhận ra rằng nó không phải là thứ gì vĩnh viễn. Chính sự nhìn nhận đúng đắn sẽ giúp bạn không còn bị khổ đau chi phối. Câu chuyện thứ 4, người thợ rèn và trí tuệ bát nhã. Một câu chuyện khác kể về một người thợ rèn bình thường, nhưng nhờ vào việc thực hành bát nhã tâm kinh, anh ta đã đạt được sự giác ngộ. Dù công việc của anh ta là rèn sắt, nhưng mỗi khi nhìn thấy những thanh sắt nóng rực, anh không còn cảm thấy sợ hãi hay lo lắng, mà chỉ thấy rằng đó là một phần của dòng chảy vô thường trong cuộc sống. Câu chuyện thứ 5, vị sư và cái chén vỡ. Một lần, một vị sư thầy đang ngồi thiền, bỗng có một cái chén vỡ ngay bên cạnh. Thay vì nổi giận hay cảm thấy khó chịu, sư thầy chỉ mỉm cười và nói, cái chén này đã vỡ, nhưng bản thân vỡ là một phần của quy luật vũ trụ. Không có gì tồn tại mãi mãi, vậy nên tôi không có lý do gì để phiền muộn. Bát Nhã Tâm Kinh không phải là một bộ kinh chỉ để đọc mà là một phương pháp để sống. Thực hành trí tuệ bát nhã giúp chúng ta không chỉ hiểu rõ về bản chất của sự vật mà còn giúp ta sống an lạc hơn, đối mặt với thử thách mà không sợ hãi. Hãy để Bát Nhã Tâm Kinh trở thành ngọn đèn soi sáng trong cuộc sống của bạn. Và hãy nhớ rằng, không có khổ đau nào là vĩnh viễn, chỉ cần bạn hiểu được tính không và sống đúng với trí tuệ Phật Pháp. Sau đây là nội dung Bát Nhã Tâm Kinh, 260 chữ, giúp con người đạt đến trí tuệ, vượt qua khổ đau. Xin mời quý vị cùng lắng nghe. Bát Nhã Ba La Mật Đa Tâm Kinh. Quán tự tại Bồ Tát, hành thâm Bát Nhã Ba La Mật Đa, thời chiếu kiến ngũ uẩn giai không, độ nhất thiết khô ách, xá lợi tứ, sắc BAT dị không, không BAT dị sắc, sắc tức thị không, không tức thị sắc, thọ, tưởng, hành, thức, diệt phục như thị. Xá lợi tử, thị chư pháp không tướng, bất sanh bất diệt, bất cấu bất tịnh, bất tăng bất giảm, thị cố không chung, vô sắc, vô thọ, tưởng, hành, thức, vô nhãn, nhĩ, tỷ, thiệt, thân, ý, vô sắc, thinh, hương, vị, xúc, pháp, vô nhãn giới, nãi trí vô ý thức giới, vô minh diệt, vô minh tận, nãi trí vô lão tử, diệt vô lão tứ tận, vô khô, tập, diệt, đạo, vô trí diệt vô đắc, dĩ vô sở đắc cố, Bồ Đề Tát Đòa, y Bát Nhã Ba La Mật Đa cổ tâm vô quái ngại cố vô hữu khủng bố, viễn ly điên đảo mộng tưởng, cứu cánh niết bàn, tam thế chư Phật, y Bát Nhã Ba La Mật Đa cố đắc A Nậu Đa La Tam Miệu Tam Bồ. Để cố trì Bát Nhã Ba La Mật Đa, thị đại thần chú, thị đại minh chú, thị vô thượng chú, thị vô đăng đăng chú, năng trừ nhất thiết khố, chân thiệt bất hư. Cố thuyết Bát Nhã Ba La Mật Đa chú, tức thuyết chú VS, IETD, Ba La IETD, Ba La Tăng IETD, Bồ Đề Tát Bà. Bát Nhã Tâm Kinh, lược chú giải. Nghe như vậy, một thời, Đức Phật ở tại núi Kỳ Xà Quật, gần thành Vương Xá, cùng với đại chúng tỳ kheo và Đại Bồ Tát Quán Thế Âm, cùng các vị khác. Khi ấy, Đức Phật bảo Đại Bồ Tát Quán Thế Âm, này Quán Thế Âm, nếu có chúng sinh nào đang trong cơn khổ đau mà chỉ tụng Bát Nhã Tâm Kinh này, thì họ sẽ được giải thoát tất cả các khổ nạn. Quán Thế Âm Bồ Tát cũng có thể làm việc này nhờ vào trí tuệ mà mình đã tu tập. Chính nhờ sự giải thoát này mà các vị có thể chứng đắc sự an lạc trọn vẹn. Tầm giác ngộ về sự vô thường, vô ngã của vạn vật sẽ giúp chúng sinh không bị ràng buộc và đạt được sự thanh thản, không lo âu, không sợ hãi, không bị các định kiến và phiền não chi phối. Trong khi Đức Phật đang nói về Bát Nhã Tâm Kinh, một đại tỳ kheo có tên là Xá Lợi Tử
cũng đã phát nguyện làm theo con đường của Phật để thể nhập sự hiểu biết sâu sắc về khổ đau và sự giác ngộ của mình. Đó là lý do vì sao Bát Nhã Tâm Kinh không phải chỉ là một văn bản, mà là một kho tàng trí tuệ, giúp người tu hành phá vỡ mọi vướng mắc và đạt được trí tuệ của sự tự do, an lạc trong tâm hồn. Chào mừng bạn đến với kênh YouTube Hành Trình Sống Tỉnh Thức. Trên kênh của chúng tôi, quý vị và các bạn sẽ khám phá những bài giảng sâu sắc về thiền định, Phật giáo và các phương pháp sống tốt cho sức khỏe tâm trí. Hãy cùng tìm hiểu cách giảm stress, tăng cường sự bình an nội tâm và cải thiện chất lượng cuộc sống hàng ngày. Hy vọng rằng những câu chuyện này sẽ giúp người nghe tìm thấy sự bình an và sự tỉnh thức trong cuộc sống. Đừng quên nhấn nút đăng ký và chuông thông báo để không bỏ lỡ bất kỳ video nào từ chúng tôi. Theo dõi ngay Hành Trình Sống Tỉnh Thức để bắt đầu hành trình tìm về bình an nội tại và khám phá những điều kỳ diệu từ thiền định và Phật giáo. Mến chúc quý vị và các bạn có thật nhiều sức khỏe và thành công. Xin chào và hẹn gặp lại trong những podcast tiếp theo.